Mặt trời mọc sớm từ đường chân trời. Hôm nay lại là một khởi đầu mới. Một ngày đầy hy vọng. Sakina quyết định đưa hai đứa con vào thành phố để mua quần áo mới cho chúng. Cô con gái nhỏ nằm trên tấm nệm. Tình trạng của bé trông rất tốt. Đôi mắt lấp lánh sự tò mò và phấn khích. Roya bắt đầu dùng ấm nước rửa mặt. Họ sắp sửa lên đường vào thành phố. Mong chờ một ngày mới và những hy vọng mới. Ba mẹ con sau khi rời xa người chồng đã sống ở đây được 12 ngày rồi. Mặc dù cuộc sống vẫn còn khó khăn, nhưng Sakina vẫn luôn cố gắng để mang lại điều kiện sống tốt hơn cho các con. Số tiền kiếm được từ công việc trước đây đều được tiết kiệm, mỗi đồng tiền đều dành cho tương lai của các con. Cô ấy lấy ra khoản tiết kiệm nhỏ trong gối để mua quần áo mới cho các con. Người mẹ đưa cho Roya một ít tiền giấy mệnh giá nhỏ. Đối với một đứa trẻ, những tờ tiền này tượng trưng cho một sức mạnh kỳ diệu. Một thứ có thể dùng để biến ước mơ thành hiện thực. Hoàn thành công việc chuẩn bị, Sakina đóng cửa căn nhà gỗ nhỏ và sẵn sàng lên đường cho hành trình mới hôm nay. Đây sẽ là lần đầu tiên họ đi thành phố trong suốt thời gian qua. Sau khi đi bộ một đoạn đường núi, họ đã đến đường lớn. Cần phải đi về phía trước để chặn một chiếc xe đi về phía thành phố. Tài xế bấm còi ra hiệu, nhưng Sakina vẫy tay quá muộn. Chiếc xe không dừng lại. Lần này cô ấy vẫy tay sớm hơn, ra hiệu cho tài xế dừng xe. Sakina nói chuyện với tài xế về điểm đến. Xác nhận điểm đến trùng khớp. Đây là xe của một người chăn nuôi. Tài xế cũng tình cờ đi về phía thành phố. Cô ấy đã đi nhờ xe. Sakina dùng áo choàng đen che mặt đứa bé, đảm bảo bé sẽ không bị gió thổi thức giấc. Sau hơn 1 giờ đi xe sóc này, họ đã đến thành phố. Bình thường hầu như không có cơ hội đến thành phố. Hôm nay họ sẽ bắt đầu một chuyến mua sắm nhỏ. Ba mẹ con đến một cửa hàng quần áo. Cô ấy hỏi chủ cửa hàng có quần áo trẻ em không. Chủ cửa hàng nói với cô ấy cửa hàng có quần áo cho mọi lứa tuổi. Cô ấy bắt đầu chọn quần áo phù hợp cho Roya. Cô ấy biết tình hình tài chính của mình không dư dả. Cô ấy chọn một số bộ quần áo đơn giản và rẻ tiền, chú trọng đến sự thoải mái và tính thực dụng cho các con.
Tiếng trẻ con. Sakina chọn một bộ quần áo và hỏi Roya có thích không. Roya tỏ ra khá thờ ơ, có lẽ vì những trải nghiệm trong thời gian qua khiến cô bé không còn quá nhiều cảm xúc với quần áo. Mặc dù Roya tỏ ra thờ ơ, người mẹ vẫn thay cho cô bé bộ quần áo mới này. Roya mặc bộ quần áo mới này, trông cô bé cũng tươi tắn hẳn lên. Sakina chọn một bộ quần áo cho cô con gái nhỏ. Cô ấy lấy tiền mặt ra thanh toán. Công việc những ngày qua chỉ đủ để cô ấy chi trả khoản này. 2 bộ quần áo tổng cộng tốn khoảng 40 nhân dân tệ. Tiếng trẻ con. Sau khi ra khỏi cửa hàng quần áo, Sakina dẫn 2 đứa con đi trên đường phố Iran. Người qua lại tấp nập. Các quầy hàng rong bày bán đủ loại hàng hóa. Họ đến một quầy hàng rong. Ở đây bày bán đủ loại thực phẩm và đồ lặt vặt. Sakina chuẩn bị chọn 2 chiếc kẹp tóc xinh xắn cho Roya để mang lại cho cô bé một chút niềm vui nhỏ. Sau khi chọn xong kẹp tóc, người mẹ nhẹ nhàng cài chúng lên tóc Roya. Những chiếc kẹp tóc nhỏ xinh đã làm tăng thêm vẻ đáng yêu và tinh nghịch cho cô bé. Họ tiếp tục đến quầy trái cây, chuẩn bị chọn một ít trái cây mang về. Giá trái cây ở Iran tương đối rẻ hơn so với các nước khác. Tuy nhiên, với việc trong những năm gần đây đồng rial Iran mất giá nhanh chóng, giá trái cây mà người dân phải trả cũng đã tăng lên. Sakina đã trả tiền mua trái cây, khoảng tương đương 15 nhân dân tệ. Khi ra về, chủ quầy hàng tốt bụng đã tặng thêm cho cô ấy một ít trái cây. Bây giờ họ đã hoàn thành việc mua sắm. Sakina gọi một chiếc taxi để trở về căn nhà gỗ nhỏ. Vừa lên xe, Roya đã ăn chuối. Trong thời gian này, theo mẹ, cô bé thực sự đã chịu nhiều khó khăn, nhưng lúc này, người mẹ đã dùng thu nhập ít ỏi từ lao động vất vả để mang lại cho các con một chút thời gian tươi đẹp hơn. Chiếc xe dừng lại ở nơi cô ấy có thể đến được. Họ xuống xe và tiếp tục đi bộ về nhà. Sakina đã trả tiền taxi, tốn khoảng 50 nhân dân tệ. Hôm nay mua sắm không nhiều. Khoản chi lớn nhất là tiền taxi. Đây là một khoản chi không nhỏ đối với họ. Nhưng cô ấy cũng không có cách nào tốt hơn. Vừa về đến nhà, Roya đã bắt đầu khóc lóc. Sakina vội vàng trải tấm nệm xuống đất, đặt cô con gái nhỏ lên đó, chuẩn bị an ủi Roya. Vâng, tôi đã làm. Roya thường xuyên thể hiện những biến động cảm xúc nhỏ.
Có thể là do việc mua sắm hôm nay không đáp ứng được một số nhu cầu hoặc mong đợi của cô bé. Người mẹ hiểu suy nghĩ của con gái, cố gắng xoa dịu cô bé bằng cách an ủi và quan tâm. Người mẹ lấy ra chiếc kẹp tóc đã mua cho Roya. Ánh mắt của Roya ngay lập tức trở nên khao khát và mong chờ mẹ cài kẹp tóc lên tóc mình. Khoảnh khắc này, cảm xúc của Roya dần dần bình ổn lại. Bạn vẫn còn lại, vẫn là của bạn. Sakina thay quần áo mới mua cho cô con gái nhỏ. Đối với gia đình này, nó đại diện cho sự nỗ lực không ngừng của người mẹ và tất cả những gì cô ấy đã cống hiến vì tương lai của các con. Bây giờ, cả hai đứa trẻ đều đã mặc một bộ quần áo mới. Điều này khiến Sakina cảm thấy một chút hài lòng. Cô ấy biết rằng những nỗ lực của mình sẽ không vô ích, mặc dù cuộc sống vẫn còn đầy thử thách. Nhưng cô ấy tin chắc rằng việc cung cấp điều kiện tốt hơn cho các con là xứng đáng. Sakina lấy ra số trái cây đã mua hôm nay và bắt đầu rửa. Trước đây, trái cây của họ hoặc là do đi làm thêm ở vườn cây ăn quả được ông chủ tặng, hoặc là do người chồng đến cố gắng đưa các con đi đã để lại. Roya đặc biệt lấy một quả trái cây đưa cho người quay phim để bày tỏ lòng biết ơn của mình đối với người quay phim. Cô bé luôn tương tác với người quay phim, thể hiện khía cạnh chân thật nhất của mình. Việc mua sắm hôm nay đã tốn một khoản tiền. Số tiền còn lại không nhiều, chuẩn bị được cất vào trong gối để giữ. Số tiền này đại diện cho hy vọng và những khả năng trong tương lai. Mặc dù hiện tại đã mua quần áo mới cho các con, nhưng Sakina biết rõ những thách thức trong tương lai sẽ không hề dễ dàng. Cô ấy hiểu rằng mình phải tiếp tục, không ngừng nỗ lực làm việc, kiếm từng đồng tiền, để đảm bảo các con có một cuộc sống tốt đẹp hơn. Người mẹ bắt đầu giúp Roya chơi xích đu. Khi xích đu đung đưa, trên khuôn mặt Roya nở một nụ cười rạng rỡ. Hôm nay mẹ đã mua cho cô bé quần áo mới và kẹp tóc. Trong lòng cô bé vẫn cảm thấy vui vẻ và hài lòng. Trong cuộc sống khó khăn ở vùng núi này, một chút ấm áp và niềm vui nhỏ bé đều trở thành những khoảnh khắc quý giá. Từ lúc khởi hành buổi sáng đến giờ đã là buổi chiều. Hôm nay đối với họ vẫn là một buổi mua sắm vui vẻ. Những khoảnh khắc ấm áp và nụ cười đã lấp đầy ngày hôm nay.